xích sóng phút cờ cờ. Anh đang phàm dừng bên tim kia ra gánh. Anh bình tĩnh né hết các skill. Thắng bại là tại kỹ năng, thua thì tại số đen thôi. Đừng vội vàng làm chi chờ tìm. Cầm sờ mạng phone anh nghe ta con bác vô hay là phải ấn ngay chức năng voi chat ta cùng nhau đua lại hết đêm. Trận này sẽ được lên hàng và ta sẽ đứng ở đỉnh cao trên tôi. Cùng nhau đi ăn kinh công, chỉ cần cố lên tim ta sẽ thắng. Chung truy nhau không à em ta đồng lòng với nhau thì ta sẽ thắng. Phải là tại kỹ năng dòng thế cùng phá chùa. Chỉ ước mơ nhỏ nhoi, mơ gì là phun nước thế trăng ngọc thôi. Ai đánh chắc chịu khó phá chịu không vội rồi một ngày tôi sẽ victory is for the world. Chơi lên phần mô bay cầm sờ mắt phone anh em có sát chơi cho hay làm vậy ngay trực năng voi chat chơi ta cùng nhau đua đánh hết để chắc chơi trận này sẽ được chết cha. Ta sẽ đứng ở đỉnh cao trên tôi. Nào tập trung lên anh em ơi, chỉ cần cố lên tim ta sẽ thắng. Mang về 300 chai liên hoan, chỉ cần thế thôi nên hãy cố gắng. Đấu trường huyền thoại kỹ năng, team của mình sẽ cùng chinh phục. Giành chiến thắng vinh quang về. Bắn một phát, bắn hai phát, bắn ba phát rồi 4-5 phát. Triple kill, quadra kill, the beta kill, kill, kill. Trong combat ai đã try được như anh? Hit and run, anh sẽ nhanh. Và theo 6 phút GG, mang chiến thắng về cho team của quê nhà. Giành chiến thắng cho quê nhà ta. To victory. Rồi dần dần cái em mình em rể mình rồi cậu mình chú mình tụi rồi. Thế thì quý vị thấy hòa thượng Nguyễn Hoa Let's fight for a better future. Quên em, anh đã thích chơi liên quân vì những lúc con bác với nhau. Anh thích đánh AD, còn em đi sút bọt. Cầm ván heo xinh anh bắn hết luôn. Victory is for the bold. Anh đang phàm dừng bên tim kia ra gánh. Anh bình tĩnh né các skill. Thắng bại là tại kỹ năng, thua thì tại số đen thôi. Đừng vội vàng làm chi chờ tìm số đen có